Vâng, kính thưa quý vị và các bạn. Vậy là rạng sáng ngày 10 tháng 10, chuyến bay đưa cho cốt cố ca sĩ Phi Nhung đã hạ cánh tại sân bay quốc tế Los Angeles, bang California, Mỹ. Tại đây, Wendy Phạm và ca sĩ Chen Phương Trinh cùng một số bạn hữu đã túc trực từ sớm để đón Việt Hương đồng hành. Cùng họ có bà Maria Tô, giám đốc trung tâm Thúy Nga. Cả hai vô cùng xúc động khi nhận hũ tro cốt của Phi Nhung sau một thời gian dài chờ đợi. Wendy Phạm không kiềm chế được nước mắt, cô ôm chặt lấy cốt tro hữu của mẹ trong lòng. Cô xúc động nghẹn ngào và nói: "Mẹ đã về với con bên gia đình yêu thương, mẹ nghỉ ngơi rồi, đến với thế giới này với tấm thân nhỏ bé cùng hai bàn tay trắng, tạo nên bao nhiêu giá trị tốt đẹp nhân văn, và giờ mẹ lại về với Phật, cũng hai bàn tay trắng tinh khôi. Với lòng biết ơn vô hạn, con xin chân thành cảm ơn vợ chồng nghệ sĩ Việt Hương đã đưa mẹ về đây với con." Trong buổi đón cố ca sĩ Phi Nhung tại sân bay là hình ảnh về gia đình của con gái Phi Nhung, được nhiều người cho là ba của Wendy Phạm cũng đích thân đến đón. Vào ngày 8 tháng 10, thi hài của cố ca sĩ Phi Nhung đã được các con nuôi và gia đình đưa đi hỏa táng tại Việt Nam. Do tình hình dịch bệnh Covid dẫn đến khó lường cùng với thủ tục phức tạp nên cố nghệ sĩ đã không thể về Mỹ để con gái và người thân được gặp mặt lần cuối. Trong buổi lễ tưởng nhớ, bà Mariotto lần đầu tiên hé lộ thông tin Wendy Phạm, con gái ruột của nữ ca sĩ Phi Nhung, đã sinh em bé thứ hai vào tháng 1 năm 2021. Đáng nói, vào tháng 2 năm 2021, người được cho là bố của Wendy Phạm cũng đăng tải loạt hình ảnh một bé trai tầm 1-2 tháng kèm dòng chú thích "cháu ngoại mình đây". Thời điểm đó, người này cũng hé lộ hình ảnh Wendy Phạm bên một người đàn ông trạc tuổi và hai nhóc tỳ. Đây được cho là hình ảnh gia đình của con gái Phi Nhung ở Mỹ. Em bé mà Wendy Phạm bế trên tay có dung mạo giống cháu ngoại. Trong suốt nhiều năm qua, cố ca sĩ Phi Nhung chưa từng chia sẻ về chuyện con gái đã lập gia đình và bản thân đã lên chức bà ngoại. Trong buổi livestream ngày 8 tháng 10, bà Mariato chia sẻ về gia đình của con gái ruột Phi Nhung ở Mỹ. Wendy tâm sự với chị là sinh đứa thứ hai vào tháng 1 năm 2021. Phi Nhung rất là mong muốn về để thăm đứa cháu ngoại. Bây giờ thằng bé đã 7-8 tháng rồi, nó rất là dễ thương. Tại Mỹ, người đàn ông được cho là chồng cũ của Phi Nhung liên tục có động thái gây chú ý trong suốt những ngày qua. Sau khi thông tin thi hài cố ca sĩ Phi Nhung đã hỏa táng được chia sẻ, người này tâm sự cảm tạ: "Một lần nữa, anh và cháu xin cảm ơn mọi người lần cuối, đồng thời hứa sẽ là chỗ dựa tinh thần vững chắc cho Wendy Phạm mãi về sau." Nhiều thông tin cũng được hé lộ là chồng cũ của cố ca sĩ Phi Nhung cũng liên tục cập nhật về hình ảnh hai mẹ con của nữ ca sĩ. Điều này thể hiện quan hệ của ba người rất tốt đẹp. Lúc sinh thời, cố ca sĩ Phi Nhung từng chia sẻ về ba ruột của Wendy Phạm bằng những lời vô cùng tốt đẹp. "Tôi luôn nói con rằng ba rất hiền lành, tốt bụng, chỉ ba và mẹ không có duyên. Ba không thích mẹ đi hát, nhưng mẹ cứ đi hát, vậy thôi. Nhưng con phải tôn trọng ba, tôn trọng bà nội và phải làm một đứa con ngoan, mẹ thích như vậy." Về nghệ sĩ Việt Hương, sau khi hoàn thành chuyến bay dài 30 tiếng sang Mỹ, nghệ sĩ Việt Hương đã chia sẻ xúc động về cố ca sĩ Phi Nhung. Ngay sau khi hoàn thành tâm nguyện, nghệ sĩ Việt Hương đã đăng tải một dòng tâm sự trên trang cá nhân. Nữ nghệ sĩ nghẹn ngào chia sẻ, dù đã tự nhủ lòng phải cố gắng mạnh mẽ, nhưng cô vẫn không cầm được khi ôm tro cốt của người đồng nghiệp quá cố. Đồng thời, Việt Hương cũng gửi lời tiễn biệt cuối cùng với người bạn thân tài hoa bạc mệnh. Mọi công việc hậu sự, vợ chồng nữ nghệ sĩ trao lại cho con gái và gia đình cố ca sĩ Phi Nhung bên Mỹ. Việt Hương nói: "Dạ, vậy là sau chuyến bay gần 30 tiếng, cố ca sĩ Phi Nhung đã gặp được con gái và vòng tay yêu thương của gia đình." Việt Hương đã cùng với Phi Nhung hoàn thành chuyến bay cuối cùng với rất nhiều tâm trạng và cảm xúc. Hai chị em đã từng đi lưu diễn khắp nơi để phục vụ khán giả trong và ngoài nước, nhưng chuyến bay này là một trong những điều mà Việt Hương sẽ không bao giờ quên. Bao ngày nay, Việt Hương đã dặn lòng mình phải mạnh mẽ để lo lắng chu toàn cho Phi Nhung trọn vẹn, nhưng hôm nay ôm người đồng nghiệp trong lòng, Việt Hương đã không kìm được cảm xúc của mình. "Thương quá Nhung ơi", khóc tiếng thương cho người nghệ sĩ được khán giả yêu mến, tiếc thương cho người phụ nữ có tấm lòng thiện lương, thiện nguyện luôn đong đầy. "Nhung ơi, từ giây phút này Nhung đã trở về với vòng tay của con gái và gia đình nhé. Hương xin cúi chào tạm biệt Phi Nhung, tạm biệt một ngôi sao sáng, tạm biệt một người bạn bản lĩnh, mạnh mẽ nhưng với trái tim đầy tình thương và ấm áp." Công việc hậu sự cho cố ca sĩ Phi Nhung, Việt Hương xin phép được nhường lại cho Wendy, con gái của Phi Nhung, cùng gia đình và chị Thủy Marianto cũng như trung tâm Thúy Nga sắp xếp chu toàn trọn vẹn. Xin chân thành cảm ơn tất cả anh chị em hỗ trợ Việt Hương lúc bối rối xin nợ một ân tình. Xin cảm ơn toàn bộ đội ngũ y bác sĩ,
nhân viên y tế tại Bệnh viện Chợ Rẫy. Xin cảm ơn khán giả gần xa, các đồng nghiệp, anh chị em phóng viên báo chí. Rất mong cô chú anh chị thông cảm nếu Việt Hương không thể phản hồi hết những cuộc gọi hay tin nhắn các cô, chú, anh chị em đã chia sẻ cùng Việt Hương. Một lần nữa xin cảm ơn tất cả. Vậy là Việt Hương đã lo hậu sự cho cố ca sĩ Phi Nhung tại Việt Nam, giống với tang lễ của cố nghệ sĩ Trí Tài ở Mỹ. Gia đình nữ ca sĩ Phi Nhung cũng xin miễn nhận vòng hoa. Xin mọi người hãy gửi số tiền mua vòng hoa vào quỹ từ thiện Phi Nhung. Wendy Phạm, con gái, cũng cho biết sẽ sử dụng quỹ này để tiếp tục hoàn thành công việc thiện nguyện còn đang dang dở theo tâm nguyện của mẹ. Cô nói, xin thay bằng hữu quyến thuộc, xin vui lòng dành tiền mua hoa, phúng điếu đóng góp vào quỹ từ thiện Phi Nhung và Wendy Phạm để giúp Tịnh Xá, Giác An xây trường giúp nạn nhân Covid-19 tại Việt Nam. Tất cả số tiền thu được con sẽ chia đều cho hai nơi. Nhân tiện đây, con cũng xin cảm ơn lời chia buồn, an ủi và động viên của tất cả mọi người đã dành cho con trong mấy ngày qua. Wendy Phạm cũng gửi lời cảm ơn sâu sắc tới đội ngũ bác sĩ tại Việt Nam, nghệ sĩ Hoài Phương. Việt Hương đã thay mặt cho gia đình lo liệu thủ tục cho nữ nghệ sĩ khi vào bệnh viện đến lúc mất. Mặc dù mẹ đã ra đi, nhưng mẹ mãi mãi sẽ ở trong tim của các con và những người khán giả yêu mến mẹ. Không ai có thể lấy đi điều này. Con xin cảm ơn các bác sĩ và chuyên viên y tế đã tận tình chăm sóc cho mẹ con trong lúc mẹ con điều trị tại bệnh viện. Con biết các cô chú đã cố gắng hết mình. Cuối cùng là một lời cảm ơn sâu sắc đến vợ chồng cô Việt Hương, Hoài Phương và khán giả. Sự ra đi của cố ca sĩ Phi Nhung đã để lại niềm tiếc thương tới đông đảo những người hâm mộ, đồng nghiệp từ Mỹ. Ca sĩ Mạnh Quỳnh, Minh Tuyết và rất nhiều nghệ sĩ cho biết anh và các nghệ sĩ hải ngoại sẽ đến chùa để tiễn biệt đồng nghiệp. Hãy mỉm cười và thanh thản vì Nhung đã sống những ngày tháng tuyệt đẹp trong vòng tay yêu thương của bao người. Nam ca sĩ Mạnh Quỳnh xúc động viết, dù nhiều người tiếc nuối thay cho con gái không thể gặp mẹ lần cuối, nhưng đây là điều đành phải chấp nhận trong mùa dịch phức tạp. Và chương trình tang lễ cho cố ca sĩ Phi Nhung sẽ được tổ chức vào thứ Ba ngày 12 tháng 10 năm 2021 tại chùa Huệ Quang. Bản tin trên kênh Báo Việt TV về hình ảnh cố ca sĩ Phi Nhung đã về bên Mỹ đã khép lại tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã lắng nghe. Quý vị nhớ đăng ký kênh để cập nhật những thông tin mới nhất mà biên tập viên chúng tôi gửi đến quý vị trong thời gian tới. Xin chân thành cảm ơn quý vị.